Chào mọi người, hôm nay Hà Thanh tiếp tục giới thiệu một món ăn ngon và độc đáo khác để chào mừng ngày lễ tình nhân, súp bí ngô kem. Súp bí ngô kem với màu vàng óng và kết cấu mịn mượt sẽ mang đến một khởi đầu ấm áp và dễ chịu cho một buổi tối lãng mạn. Nguyên liệu: 500g bí ngô, 100ml kem tươi, một củ hành tây nhỏ, một tép tỏi, 500ml nước dùng gà, một lát bánh mì trắng, bơ không muối, muối, tiêu, dầu ô liu. Cách làm: gọt vỏ và cắt bí ngô thành khối vuông, băm nhỏ hành tây và tỏi. Xào hành tây và tỏi trong bơ, cho bí ngô vào đảo nhanh, sau đó đổ nước dùng gà vào và đun nhỏ lửa cho đến khi bí ngô mềm. Dùng máy xay sinh tố xay nhuyễn hỗn hợp, sau đó lọc qua rây để có được kết cấu hoàn hảo. Cho súp trở lại nồi, khuấy đều kem tươi, nêm muối và tiêu, rồi hâm nóng nhỏ lửa mà không đun sôi. Cắt bánh mì thành khối vuông nhỏ và chiên trong bơ cho đến khi vàng giòn để làm croutons, bánh mì nướng giòn. Úp súp ra bát, chan một chút kem lên trên, trang trí với croutons và tiêu đen. Dùng nóng với bánh mì nướng tỏi ăn kèm. Nên dùng bí đỏ để có vị ngọt tự nhiên ngon nhất, không nên đun sôi quá lâu sau khi cho kem vào để tránh bị vón cục. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã cùng nấu ăn với mình hôm nay. Mình hy vọng bạn và người yêu của bạn sẽ thật sự thích món này. Đừng quên like, subscribe và nhấn vào chuông thông báo để nhận thêm nhiều công thức nấu ăn ngon khác nhé. Chúc mọi người một ngày Valentine vui vẻ.